Nóng quá. Lòng khát khao bao nhiêu yêu thương ngày nào, trong vòng tay mình đã nguyện thề bên nhau. Hồn ngất ngay khi đôi môi em vừa trao. Khát khao mong chờ lại một ngày êm đềm, đã cùng em say sưa bước trên đường. Chào mọi người nha, hiện tại mình đang có mặt trên đường D1 khu đô thị Hưng Phú thuộc phường Phú Tân, thành phố Bến Tre. Sau lưng mình là quán đậu hũ 3D. Ở đây nghe nói có rất là nhiều món đậu hũ, mình sẽ giới thiệu cùng mọi người ở đây có bao nhiêu loại đậu hũ nha. Chào mọi người nha, đây là anh chủ nè mọi người. Hello mọi người. Hôm nay bạn có thể giới thiệu cho mình một số món đậu hũ ở quán mình được không? Nè, đậu hũ phô mai trứng muối ha. Đậu hũ bách hoa Đài Loan, đậu hũ nước đường trân châu, đậu hũ nước đường trân châu bánh flan. Đặc biệt bên em có sữa đậu nành là tự nấu 100% nguyên chất luôn á. Có vị khoai môn, bạc hà, truyền thống và sô-cô-la luôn. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng em say sưa bước trên đường về. Nước mắt rơi biết giờ chỉ là xa vời, lòng chua xót tê tiếc nuối những ngày qua. Chào mọi người nha, hiện tại mình đang có mặt trên đường D1 khu đô thị Hưng Phú và đây là quán ăn đậu hũ 3D. Trước khi mọi người xem clip nha, nhớ bấm cho mình một nút đăng ký, một nút theo dõi trên kênh của mình nha. Mình cảm ơn tất cả mọi người. Đây là đậu hũ bách hoa, hũ mà phô mai trứng muối, là đậu hũ kẹp rau răm thôi. Nhưng mà mình sẽ có một cái chén sốt nè các bạn. Sốt này là tương ớt nè, cộng với xí muội nè, với mayonnaise nè, với ớt sa tế. Mình sẽ đánh cái tương này lên nha mọi người. Đây là sữa luôn. Trong chén đậu hũ. Trong chén đậu hũ có bánh flan nè mọi người. Để mình ăn cái này lại liền cho nóng nha. Để hồi nguội. Đậu hũ bách hoa. Có miếng cúc nè mọi người. Đây có miếng cúc đây mọi người. Phô mai trứng muối. Đây nè mọi người. Đây mình quết thì mình còn mình sót cái chà bông nè. Mọi thấy không đó. Đậu hũ kẹp rau răm. Thế mình có chà bông nha, mà có mấy cái sót nữa. Nóng quá. Mọi người nhớ nha, ghé quán đậu hũ 3D để trải nghiệm thử mấy món này nha mọi người. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, đã cùng em say sưa bước trên đường tình. Nắm tay nhau vui đùa, rộn vàng tiếng cười, dìu nhau đi với những chiếc hôn đầu tiên. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, đã cùng em say sưa trên đường về. Nước mắt rơi biết giờ chỉ là xa vời, mong chua xót tê tiếc nuối những ngày qua. Biết tìm đâu buồn rồi.